trong thế giới tu tiên của những kẻ điên. Bạn đã bao giờ mơ mộng về việc tu tiên để chạm tay vào cõi bất tử chưa? Khi mà ai cũng mơ ước có thể bay lượn, phiêu bạt trên mây, thì tại Đắk Lắk, câu chuyện tu tiên lại có một hướng đi hết sức khác biệt. Thay vì đắm chìm trong thiền định hay nghiên cứu kinh điển, một số doanh nhân giàu có, với túi tiền dày và tâm lý khó chịu vì cuộc sống hiện đại, quyết định đầu tư vào những phù thần giá cắt cổ từ La Bàn địa chấn thần kỳ đến đầu hổ cổ xưa với hy vọng một cái chạm nhẹ sẽ biến họ thành tiên nhân. Nhưng thay vì mở ra cánh cửa đến thiên đường, họ lại vô tình bước vào một trò chơi đầu tư kỳ quặc của những kẻ lừa đảo, biến giấc mơ tu tiên thành nỗi ác mộng tài chính. Câu chuyện này không chỉ khiến ai nghe vào cũng phải bật cười trừ, mà còn khiến ta phải tự hỏi, tu tiên cho đến đâu, điên đến mức nào? Con đường tu tiên giữa thực và huyễn. Trong truyền thống phương Đông, tu tiên vốn là quá trình rèn luyện thân tâm, tìm kiếm sự giao hòa với vũ trụ và hướng tới sự bất tử. Tuy nhiên, trong thời đại áp lực và thông tin tràn ngập, không ít người kể cả những doanh nhân lừng danh lại bị mê hoặc bởi những lời hứa tu tập thành tiên mang đậm tính ảo ảnh. Thay vì tìm kiếm sự cân bằng qua thiền định hay học hỏi kinh điển, họ đổ tiền ra mua phù phép với niềm tin rằng chỉ cần sở hữu những bảo vật đắt đỏ, cuộc sống sẽ bất ngờ bừng sáng như cõi tiên. Vụ lừa đảo hơn 80 tỷ đồng, câu chuyện kỳ quặc giữa tu tiên và thực tế. Theo thông tin từ Công an tỉnh Đắk Lắk, vợ chồng Nguyễn Anh Tuấn và Nguyễn Thị Nhớ tự xưng là đại sư tu tiên có khả năng giao tiếp với thế giới tâm linh đã mở ra khu tu tập mang tên Tịnh Thất tại huyện Ea Leo. Họ đã thu hút hơn 100 nạn nhân, chủ yếu là các doanh nhân giàu có, bằng cách thổi phồng giá trị của những vật phẩm linh thiêng. Chẳng hạn, chiếc la bàn địa chấn trị giá 5,3 tỷ đồng hay đầu hổ cổ xưa 712 năm tuổi chỉ là một phần nổi của bức tranh kỳ ảo mà họ dựng lên. Những nạn nhân, trong cơn bế tắc do áp lực cuộc sống hiện đại, tin rằng chỉ cần sở hữu những bí kíp và phù phép này, vận may sẽ đột nhiên mỉm cười. Tuy nhiên, số phận trớ trêu đã cho, niềm tin mù quáng đã bị lợi dụng, biến khoản tiền khổng lồ ấy thành gánh nặng tài chính không mấy hề hóm hình. Từ tu tiên đến tu điên, khi ảo mộng gặp thực tế. Báo chí đã ghi nhận, dưới lớp vỏ hào nhoáng của những lời hứa tu tập thành tiên ẩn chứa một câu chuyện trào phúng đến mức khiến độc giả không khỏi cười mà rùng mình. Tưởng chừng như con đường tu tiên sẽ mở ra cánh cửa đến thiên đường, nhưng thực chất lại là hành trình dẫn dắt từ sự nghiêm túc đến sự điên loạn, nơi tiền bạc bay theo gió và niềm tin vụt tắt như cát trong tay. Người ta cười vào những chiêu trò tu tiên hài hước này, nhưng cũng phải bàng hoàng khi chứng kiến cảnh các doanh nhân vốn tự hào trí tuệ trở thành nạn nhân của mê tín. Vậy điều gì đã khiến những người thành đạt, giàu có này trở thành nạn nhân của mê tín? Liệu họ có thực sự tin vào những lời hứa huyền bí, hay chỉ đơn giản là họ đang tìm kiếm một cách để giải quyết những vấn đề trong cuộc sống, như việc tìm kiếm một chiếc đũa thần để biến mọi thứ thành vàng? Có lẽ câu trả lời nằm ở sự kết hợp giữa sự thiếu hiểu biết và lòng tham. Những người này đã bị lợi dụng bởi những kẻ lừa đảo, những người đã sử dụng những lời hứa huyền bí và những vật phẩm siêu nhiên để lừa đảo họ. Thật là một sự kết hợp hoàn hảo, lòng tham, sự thiếu hiểu biết bằng mất mát lớn. Vụ việc này đã cho thấy sự dễ dãi và thiếu tỉnh táo của một số người giàu có và thành đạt. Họ đã bị lợi dụng bởi những kẻ lừa đảo và đã mất mát một số tiền lớn. Thật là một bài học đắt giá. Vậy làm thế nào để tránh những bẫy lừa đảo như vậy? Câu trả lời là sự tỉnh táo và sáng suốt. Chúng ta cần phải luôn giữ vững sự tỉnh táo và sáng suốt khi đối mặt với những lời hứa huyền bí và những vật phẩm siêu nhiên giá cắt cổ. Và hãy nhớ, nếu một điều gì đó quá tốt để trở thành sự thật, thì nó có lẽ là một lừa đảo. Chúng ta cũng cần phải giáo dục và nâng cao nhận thức cộng đồng về sự phân biệt giữa niềm tin chân chính và mê tín dị đoan. Chỉ khi chúng ta trang bị đầy đủ kiến thức và tư duy phản biện, chúng ta mới có thể tránh những bẫy lừa đảo như vậy. Và hãy nhớ, kiến thức là sức mạnh, nhưng sự tỉnh táo là sức mạnh lớn hơn. Những màn kịch tu tiên khác, khi phép màu chỉ là ảo ảnh. Chẳng chỉ riêng vụ lừa đảo tu tiên ở Đắk Lắk làm dư luận cười ra nước mắt, thì thế giới tu tiên còn là sân chơi bất tận cho đủ loại chiêu trò mê tín khác. Ví dụ, không xa đâu, tại một tỉnh miền Nam, một đại sư tu tiên tự xưng đã tung ra khẩu hiệu uống trà thần sống trăm tuổi với lời hứa rằng chỉ cần nhấp vài ngụm trà đặc biệt, bạn sẽ được ban cho bí quyết trường thọ và giàu có. Thế nhưng, người dân sau đó mới nhận ra rằng trà thần ấy chỉ là trà gói bình thường, còn bí kíp đã bán ra chỉ làm đầy túi kẻ lừa đảo. Câu chuyện này khiến cho cả cộng đồng phải tự nhủ, chúng ta không mua trà, chỉ mua mộng tưởng thôi. Ở một nơi khác, nhóm đạo sư tu tiên trên mạng xã hội đã mở lớp học trực tuyến về thiền tu tiên với cam kết tiết lộ bí quyết thăng hoa tài chính và đột phá cuộc sống. Họ hứa hẹn rằng chỉ cần tham gia lớp học, bạn sẽ sớm trở thành tiên nhân công nghệ với khả năng biến tiền bạc bay theo gió. Tuy nhiên,
Sau khi nhiều học viên than phiền về việc không thấy gì khác ngoài những bài giảng lặp đi lặp lại và yêu cầu chuyển khoản phí tu luyện, đại sư ấy thì biến mất như sương khói, để lại một chuỗi vụ lừa đảo khiến dư luận không khỏi cười mà rùng mình. Qua đó, ta thấy rằng tu tiên không chỉ là hành trình tìm kiếm sự bất tử, mà trong những bàn tay điên đầu lại biến thành trò ảo thuật khiến tiền bạc và niềm tin của người dân bị hút theo cách trớ trêu nhất. Dù là qua những chiếc la bàn địa chấn hay cốc nước thần hứa hẹn kéo dài tuổi thọ, thì sự thật chỉ là những mánh khóe mê tín đầy ảo ảnh, khiến ai nghe vào cũng phải bật cười, sau đó là cơn mệt mỏi khi nhận ra mình đã bị tu tiên bằng chính lòng tin mù quáng. Kết luận: tu tập bằng trí tuệ, đừng để mê tín làm bạn mất cả. Qua vụ việc này, các chuyên gia cảnh báo rằng chỉ có trí tuệ và sự tỉnh táo mới là con đường tu tiên thực sự. Đừng để những lời hứa tu tập thành tiên trở thành mồi nhử cho những kẻ lừa đảo, khiến bạn không chỉ mất đi cải giá tài sản mà còn làm xói mòn niềm tin vào chính bản thân. Giữa lúc xã hội hiện đại tràn ngập áp lực và khó khăn, hãy cười vào những chiêu trò tu tiên hài hước này, nhưng đồng thời rút ra bài học quý giá. Kiến thức và sự phản biện chính là vũ khí bảo vệ bạn khỏi cơn bão mê tín. Vụ lừa đảo tại Đắk Lắk là một cảnh báo mạnh mẽ đối với xã hội hiện đại, nơi mà sự phát triển vượt bậc của công nghệ và mạng xã hội đã tạo ra một môi trường thông tin đa dạng nhưng cũng đầy rẫy những nguy cơ tiềm ẩn. Mặc dù chúng ta đang sống trong một thời đại mà khoa học và lý trí đóng vai trò chủ đạo, niềm tin vào những yếu tố siêu hình, mơ hồ vẫn tồn tại và có thể bị lợi dụng để trục lợi. Trong bối cảnh đó, mỗi cá nhân cần phải luôn giữ vững sự tỉnh táo và không để lòng tham, sự bất an hay những lời hứa hão huyền dẫn dắt mình vào những quyết định sai lầm. Sự dễ dàng tin tưởng vào những điều không có cơ sở, dù là trong lĩnh vực tâm linh hay vật chất, có thể gây ra những tổn thất nghiêm trọng, không chỉ về mặt tài chính mà còn về tinh thần, niềm tin và uy tín cá nhân. Chúng ta không thể phủ nhận sự hấp dẫn của những lời hứa về sự may mắn, thành công hay bảo vệ tâm linh. Nhưng điều quan trọng là phải nhận thức rõ rằng những giá trị thực sự không bao giờ được xây dựng trên sự mơ hồ hay huyền bí. Chính sự tỉnh táo, khả năng phân tích thông tin và cái nhìn hoài nghi đối với những lời mời gọi quá dễ dàng sẽ giúp bảo vệ chúng ta khỏi những chiêu trò lừa đảo tinh vi. Trong xã hội hiện đại, việc giáo dục và nâng cao nhận thức cộng đồng về sự phân biệt giữa niềm tin chân chính và mê tín dị đoan là cần thiết hơn bao giờ hết. Chỉ khi chúng ta trang bị đầy đủ kiến thức, tư duy phản biện và khả năng đánh giá thông tin, chúng ta mới có thể đối phó với những mối nguy hiểm tiềm ẩn như vậy. Đừng để sự thiếu hiểu biết và lòng tin dễ dãi trở thành công cụ cho kẻ lừa đảo. Khi đối diện với những trò lừa đảo kiểu này, hãy luôn nhớ rằng chỉ có sự tỉnh táo, cảnh giác và kiến thức mới là lá chắn bảo vệ chúng ta trước những hiểm họa đang ngày càng gia tăng trong xã hội. Về sự phân biệt giữa niềm tin chân chính và mê tín dị đoan là cần thiết hơn bao giờ hết. Chỉ khi chúng ta trang bị đầy đủ kiến thức, tư duy phản biện và khả năng đánh giá thông tin, chúng ta mới có thể đối phó với những mối nguy hiểm tiềm ẩn như vậy. Đừng để sự thiếu hiểu biết và lòng tin dễ dãi trở thành công cụ cho kẻ lừa đảo. Khi đối diện với những trò lừa đảo kiểu này, hãy luôn nhớ rằng chỉ có sự tỉnh táo, cảnh giác và kiến thức mới là lá chắn bảo vệ chúng ta trước những hiểm họa đang ngày càng gia tăng trong xã hội.